lời quên nghĩa, không thể trọng dụng. Đừng nói lời thừa. Muốn nghe ta đàn không?
với quyền lợi. Tình phụ tử, tình anh em, tất cả đều là hư vô. Bên chàng không ổn kiếp này. Ta không quan tâm đến bọn họ, ta chỉ quan tâm đến trái tim của chàng. Sao bằng tình thiết. Ta không quan tâm đến bọn họ, ta chỉ quan tâm đến trái tim của chàng.
Ta nhất định có thể tịnh hóa oán linh quỷ long, không để ai làm hại phu quân. Chuẩn bị hành động.